học xong ca khúc của tuần trước chưa? Tuần này, chúng ta sẽ đến với một ca khúc pha trộn giữa pop và R&B. Đây là một ca khúc miêu tả cuộc đối thoại của một chàng trai và người yêu của mình. Rằng chàng trai đã ngoại tình, nhưng đó chỉ là một lần duy nhất. Nhưng người yêu của anh thì lại không quan tâm tới điều đó. Cô chỉ muốn biết là chuyện đó đã xảy ra bao lâu rồi và tại sao anh có thể gọi cô là em yêu trong khi đang ngoại tình với kẻ khác sau lưng cô. Các bạn có đoán ra được ca khúc đó là ca khúc gì không nào? How long? Bao lâu nữa? Của Charlie Puth. Chúng ta cùng bắt đầu nào. I'll admit I was wrong. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? I was wrong, I was gone. That don't make it right, but promise there were no feelings involved. Động từ admit là thừa nhận. Admit. Admit. What else? Là còn điều gì khác? What else? What else? I'll admit I was wrong. What else can I say, girl? Anh sẽ thừa nhận là anh đã sai. Anh còn biết nói gì khác nữa hả em? Thà em cứ làm tội tình cái đầu anh, chứ đừng làm khổ con tim anh. Can't you play my head and not my heart? Động từ play có nghĩa là chơi, đúng không nào? Và play my head, ý ở đây là người yêu anh chàng có thể mắng chửi anh, dày vò anh, khiến anh in đầu nhức óc, chứ đừng làm khổ con tim anh. Play my heart. To be drunk là say rượu. To be drunk. To be gone là đã đi mất hay biến mất. To be gone. Vì say rượu nên chúng ta thường hay đánh mất mình, phải không nào? Vậy, I was gone, chúng ta sẽ dịch là anh đã đánh mất chính mình nhé. I was drunk, I was gone. That don't make it right. Anh đã say, đã đánh mất bản thân mình. Điều đó không đúng. Để đúng ngữ pháp, chắc chắn chúng ta phải nói là that doesn't, đúng không nào? Nhưng để đảm bảo nhịp điệu bài hát, Charlie đã hát thành that don't. Thực ra trong giao tiếp, đôi khi người bản ngữ cũng nói như vậy. Như vậy, chính người bản ngữ cũng dùng ngữ pháp sai. Nên, khi các bạn nói tiếng Anh thì cũng đừng lo lắng về ngữ pháp quá nha. Cứ tự tin lên nha. Rồi, động từ tiếp theo là involve. Involve là bao gồm, liên quan. Involve. Involve. But promise there were no feelings involved. Nhưng anh thề rằng không có chút tình cảm nào trong đó cả. Nhưng liệu cô bạn gái của Puth có tin anh hay không? She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. Tính từ honest là trung thực và trạng từ của nó là honestly. Các bạn lưu ý âm trong từ bị cầm nha. Honestly. Honestly. Real là có thực. Real. For show được dùng để trưng bày chứ không phải dùng để bán. For show. Ý trong bài hát là không hề có tình yêu giữa Charlie và cô gái mà anh ngoại tình. Cô ấy nói thật đi, đó là thật hay chỉ là vui đùa? Cô ấy nói, đừng xin lỗi làm gì, chỉ là tôi cần phải biết thôi. She said, save your apologies, baby, I just gotta know. Apology là lời xin lỗi. Apology. Apology. Save your apologies là đừng xin lỗi. Save your apologies. Gotta do something là phải làm điều gì đó. Gotta know. Phải biết.
How long has this been going on? You've been creeping around on me while you calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. Cụm động từ go on có nghĩa tiếp diễn. Go on, go on. How long has this been going on? Chuyện này đã diễn ra bao lâu rồi? Động từ creep là lén lút. Creep, creep. You've been creeping around on me while you calling me baby. Anh đã lén lút sau lưng tôi bao lâu nay khi mà anh vẫn gọi tôi là em yêu. Chuyện này đã diễn ra bao lâu rồi? Anh hành động mờ ám lắm. Dạo gần đây, tôi đã cảm thấy vậy rồi. Shady có nghĩa là mờ ám, khả nghi. Shady, shady. Lately là gần đây. Lately, lately. I'll admit, it's my fault, but you've gotta believe me when I say it only happened once. I tried, but you'll never see that you're the only one I wanna love. Anh sẽ thừa nhận đó là lỗi của anh, nhưng em phải tin anh. Khi anh nói chuyện đó chỉ là xảy ra có một lần thôi. Anh đã cố gắng để giải thích, nhưng em chẳng chịu nhận ra rằng em là người duy nhất mà anh yêu. Danh từ fault là lỗi lầm. Fault, fault. Động từ happen là xảy ra. Happen, happen. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. Ok, vậy là chúng ta đã kết thúc bài hát của chúng ta tuần này rồi. Nào, hãy cùng Hannah ôn lại bài học nhé. Admit, thừa nhận. What else? Còn điều gì khác? To be drunk, say rượu. To be gone, đã đi mất hay đã biến mất. Involve, bao gồm, liên quan. Honestly, trung thực. Real, có thực. For show, được dùng để trưng bày, chứ không dùng để bán. Apology, lời xin lỗi. Save apologies, đừng xin lỗi. Gotta do something, phải làm điều gì đó. Go on, tiếp diễn. Creep, lén lút. Shady, mờ ám, khả nghi. Lately, gần đây. Fault, lỗi lầm. Happen, xảy ra. Alright, that's all for today, and I'll see you next time. Bye bye! Thank you for watching the video. Hãy chắc chắn rằng bạn đã đăng ký kênh và bật thông báo hoạt động của kênh bằng cách ấn vào nút đăng ký, sau đó ấn vào biểu tượng chuông và click vào ô nhận thông báo. See you next time!